Được rồi, em có thể nói một câu khùng khùng được không? Càng khùng càng thích. Cuộc đời em lâu nay là những ngày tháng luôn mang ưu phiền. Và giờ anh đã đến cho em biết tình yêu. Anh cũng đã có cùng suy nghĩ, bởi vì anh đã mất nhiều tháng năm để tìm kiếm hình bóng em. Và ngày hôm nay bên em ở chốn đây, anh nhận thấy mình đã yêu. Này người hỡi, này em hỡi, ta cùng bước hãy đi. Hãy luôn tin rằng dù đây là phòng ba, mình nắm tay nhau vượt qua. Hãy cho tình yêu vươn xa. Chúng ta cùng chia sẻ. Sàn quýt nè. Anh đang định nói câu đó đó. Trên này người dân đôi ta có những niềm vui giống nhau. Đúng, đúng rồi nữa. Nụ cười bên trong tâm hồn chúng ta đã như hoa nhịp vui vui say đầy. Em tin rằng sẽ là thế. Cùng cười nhé. Vui lên nhé, những niềm đau đã qua rồi. Ta bên nhau cùng vui cả quên ngày tháng. Hãy cho tình yêu bừng sáng. Câu khùng khùng được không? Mình cưới nhau nha. Em nói một câu còn khùng hơn được không? Đồng ý.